Hello, my name is Tony Dong. Warwick fire kills 5 in one family. Warwick had grief-stricken grandmother, who lost a daughter-in-law and 4 grandkids, in a fast-moving, 3-alarm fire that reduced the family's secluded Warwick home to a smoldering pile of rubble is struggling to come to grips with the unimaginably tragic loss, as the small, tight-knit western Massachusetts community rallies around the 2 survivors. 4 children, the children's inconsolable paternal grandmother told the Herald through tears. One of the children made it out, "I really can't say anything." At an emotional press conference yesterday, Warwick Fire Chief Ron Gates fought back tears as he recalled racing to the family's Richmond Road home early yesterday morning after receiving a frantic 911 call about 12:45 a.m. reporting that the 3-story house was going up in flames. "There was nothing that we could have done different," Gates said, his voice breaking. "When we got on scene, the house was totally engulfed. We lost a mother and 4 children." The northern Franklin County town, which has less than 800 residents, has only a dozen volunteer firefighters, Gates said. At least 16 area fire departments helped battle the blaze. "We're a very tight bunch, and obviously this is tough on all of us," Gates said. Town Coordinator David Young said town residents were still grappling with the shattering news. "The community has suffered a great loss of life," he said, "a huge blow to our spirit that we are only starting to realize." And though they're still mourning the loss of 5 members of a well-liked and well-known family, Young said he's sure the town will be there for the 2 survivors, a man and child. "The way that we're coming together to respond and mourn our loss is uplifting," he said. "I've known them since they moved to town 6 or 8 years ago. Both parents," Young said, "served in local government." Diana Tandy, who works at Town Hall, called the loss of life heartbreaking. "I'm shocked," Tandy said. "They were wonderful people. It's a tragic event." When firefighters first arrived on scene, Gates said the 2 people who escaped told them 5 of their family members were still trapped inside. Although the lack of available fire hydrants, the ferocity of the fire and bone-chilling conditions made battling the blaze extremely difficult, Gates commended the fire crews from around the region, who worked through the night in a desperate effort to locate survivors. The water they used to fight the fire, he said, was drawn from a source about a half-mile from the scene. The fire, officials believe, was accidental and sparked by a wood stove in the kitchen. The bodies of the victims, whose names and ages were not released last night, were recovered hours after the blaze was extinguished, authorities said. The surviving victims were taken to a hospital in Keene, NH, with non-life-threatening injuries. The fire is being investigated by state and local fire officials, along with the Northwestern District Attorney's Office. Thank you for watching. For the follow-up, subscribe to the channel yourself here. Tổng thống Trump ký sắc lệnh chống tội phạm. Ngày 9 tháng 2, tại lễ tuyên thệ nhậm chức của Bộ trưởng Tư pháp Jeff Sessions, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký 3 sắc lệnh hành pháp nhằm hỗ trợ lực lượng bảo vệ pháp luật có thêm các công cụ hành pháp mạnh đối phó với các băng đảng buôn bán ma túy xuyên quốc gia và những đối tượng phạm tội chống lực lượng thực thi pháp luật. Phát biểu tại phòng bầu dục, ông Trump nêu rõ vào những thời điểm nguy hiểm này cần có một bộ trưởng tư pháp kiên quyết. Trong khi ông Sessions cho rằng tình trạng gia tăng tội phạm là xu thế nguy hiểm và lâu dài ở Mỹ, đồng thời cam kết chấm dứt nạn nhập cư trái phép. Trong 3 sắc lệnh vừa ký, sắc lệnh đầu tiên nhằm vào các băng nhóm tội phạm xuyên quốc gia và ngăn chặn nạn buôn lậu quốc tế, với mục tiêu chỉ thị cho các nhánh hành pháp tăng cường lực lượng thực thi pháp luật liên bang để triệt tiêu các tổ chức tội phạm xuyên quốc gia và các băng nhóm phụ trợ. Theo sắc lệnh thứ 2, Tổng thống Trump yêu cầu Bộ Tư pháp thành lập lực lượng đặc nhiệm với mục tiêu tăng cường an ninh công cộng, giảm tình trạng tội phạm, tình trạng di cư bất hợp pháp, buôn bán ma túy và tình trạng bạo lực. Sắc lệnh thứ 3 nhằm giảm tình trạng bạo lực chống lại lực lượng thực thi luật pháp, xác định các đối tượng tội phạm liên bang và tăng mức xử phạt đối với tội phạm liên bang theo hướng ngăn chặn tình trạng bạo lực chống lực lượng thực thi pháp luật tại liên bang, cấp bang, bộ tộc và địa phương. Sắc lệnh của Tổng thống Trump cũng nêu rõ, hiện tình trạng bạo lực cao vẫn diễn ra tại nhiều nơi trên khắp nước Mỹ,
Trên trang mạng xã hội Twitter ngày 24 tháng 1, Tổng thống Trump từng chỉ trích thành phố Chicago đang là nơi có tỷ lệ tội phạm cao với 228 vụ xả súng từ đầu năm đến nay, làm 42 người thiệt mạng, tăng 24% so với năm 2016. Với 3 văn kiện vừa được ký kể từ khi nhậm chức vào ngày 20 tháng 1, Tổng thống Trump đã ký tổng cộng 11 sắc lệnh hành pháp. Những thế lực ngầm có thể ngáng chân Donald Trump. Bộ máy công chức liên bang từng chống lại các kế hoạch cải cách của nhiều đời tổng thống trước đây, nay có thể trở thành bức tường thành cản đường Donald Trump. Các biểu hiện bất đồng trên diện rộng trước loạt quyết sách mở đầu nhiệm kỳ của Tổng thống Mỹ dễ dàng được nhận thấy trên các đường phố, sân bay khắp nước Mỹ và cả trên những trang mạng xã hội sau khi ông Donald Trump ban bố sắc lệnh hành pháp cấm công dân từ 7 quốc gia Hồi giáo lớn nhập cảnh Mỹ trong 90 ngày. Tuy nhiên, vẫn còn một tín hiệu phản kháng khác đối với ông Trump ít được chú ý hơn, nhưng tiềm ẩn nguy cơ gây rắc rối lớn cho chính quyền mới. Làn sóng chống đối ngày càng dâng cao từ lực lượng công chức liên bang, những người có trách nhiệm thực hiện các nghị trình của tân tổng thống, theo Washington Post. Chưa đầy 2 tuần sau khi ông Trump nhậm chức, các công chức liên bang đã tham vấn thường xuyên cùng những quan chức vừa rời nhiệm sở, từng làm việc dưới thời Tổng thống Barack Obama về cách thức ngăn cản những quyết sách mới từ tân tổng thống. Một số công chức liên bang được cho là đã thành lập các tài khoản mạng xã hội nạp danh để cố tình rò rỉ những cuộc thảo luận về các thay đổi mà bộ máy quan chức do ông Trump bổ nhiệm đang tìm cách tiến hành. Nhiều công chức liên bang thậm chí còn công khai chống đối lệnh cấm nhập cảnh của Tổng thống Trump, khiến Nhà Trắng giận dữ. Sau khi hàng trăm nhân viên ngoại giao Mỹ ký tên phản đối sắc lệnh, thư ký báo chí Nhà Trắng Sean Spicer. Vì sao lệnh cấm nhập cư của Trump bị tạm dừng? Thẩm phán Mỹ ra phán quyết có ảnh hưởng lớn nhất tới sắc lệnh hạn chế nhập cư của Trump sau khi nhận đơn kiện từ Tổng chưởng lý bang Washington. Thẩm phán liên bang Mỹ James Roberts ở Seattle, bang Washington ngày 3 tháng 2 phán quyết yêu cầu hoãn thi hành các điều khoản chính sách của sắc lệnh hạn chế nhập cư mà Tổng thống Donald Trump ký ban hành sau khi nhậm chức. Phán quyết này được đưa ra sau khi ông Bob Ferguson, thành viên Đảng Dân Chủ, Tổng chưởng lý Washington hôm 30 tháng 1 nộp đơn kiện sắc lệnh hành pháp mà Tổng thống Trump ký 3 ngày trước đó. Trong đơn kiện này, ông Ferguson cho rằng lệnh hạn chế nhập cư của ông Trump nhắm vào người Hồi giáo, vi phạm quyền hiến định của người nhập cư và gia đình họ. Trong đơn kiện dài 19 trang, ông Ferguson cáo buộc sắc lệnh hành pháp của Tổng thống Trump vi phạm các điều khoản đảm bảo quyền tự do tôn giáo và bình đẳng được quy định trong hiến pháp Mỹ. Đơn kiện còn trích dẫn những câu nói mà ông Trump đưa ra trong chiến dịch tranh cử, chẳng hạn như cam kết đóng cửa toàn bộ đối với người Hồi giáo nhập cư vào Mỹ. Nguyên đơn cho rằng sắc lệnh của Tổng thống Trump mang động cơ thù hận và nhằm mục đích gây hại cho một nhóm người cụ thể. Các tòa án liên bang không có vai trò nào thiêng liêng hơn là bảo vệ các nhóm thiểu số, chống lại sự phân biệt đối xử. Đơn kiện của Ferguson có đoạn viết, đơn kiện này nhận được sự hậu thuẫn của nhiều tập đoàn lớn ở Mỹ, trong đó có Amazon. Các tập đoàn này cho rằng lệnh hạn chế nhập cư của ông Trump đã gây ảnh hưởng tiêu cực tới nền kinh tế, giáo dục, kinh doanh cũng như các gia đình và công dân bang Washington. Trong phiên điều trần trước tòa diễn ra hôm qua, đại diện trường đại học Washington nói rằng việc nhiều sinh viên, giảng viên của họ bị mắc kẹt tại nước ngoài do lệnh hạn chế nhập cư đã gây hậu quả trực tiếp và tức thời. Sau khi Ferguson nộp đơn kiện, các luật sư đại diện cho chính quyền của Trump hôm 2 tháng 2 nộp bản kháng nghị cho rằng đơn kiện thiếu cơ sở pháp lý, rằng Tổng thống đã thực thi quyền lực của mình một cách phù hợp để bảo vệ người dân Mỹ. Bất cứ Tổng thống nào trong 30 năm qua đều sử dụng quyền lực này để đình chỉ hoặc hạn chế việc nhập cảnh của những công dân nước ngoài nhất định, trong một số trường hợp dựa trên quốc tịch. Bản kháng nghị có đoạn. Văn bản này cũng trích dẫn những phán quyết trước đây của tòa án cho rằng hiến pháp Mỹ không có quy định nào về quyền của các công dân nước ngoài được nhập cảnh vào Mỹ. Trong một cuộc họp báo trước đó, Susan Hutchinson, người đứng đầu Đảng Cộng hòa ở bang Washington, cáo buộc ông Ferguson nộp đơn kiện chỉ vì mục đích chính trị nhằm phục vụ cho nỗ lực tranh cử vị trí thống đốc bang trong tương lai. Tôi cho rằng ông ấy biết rõ đơn kiện của mình có cơ sở pháp lý rất yếu. Tôi không phải luật sư nhưng tôi đã trao đổi với các luật sư và họ đều nói rằng lập luận của đơn kiện rất thiếu vững chắc. Tuy nhiên, thẩm phán Roberts bác bỏ điều này. Trong phán quyết miệng của mình được đưa ra vào chiều ngày 3 tháng 2, thẩm phán được cựu Tổng thống George Bush bổ nhiệm đã vô hiệu hóa nhiều điểm chủ chốt trong sắc lệnh hành pháp của Trump. Phán quyết bằng văn bản được ông Roberts ban hành vào cùng ngày. Phán quyết của thẩm phán Roberts cấm các nhân viên liên bang thực thi sắc lệnh của Trump và ông này nói rõ rằng phán quyết được áp dụng trên toàn quốc. Theo thông báo được ông Ferguson đưa ra ngay sau đó, phán quyết này của thẩm phán Roberts sẽ khiến lệnh cấm nhập cảnh của ông Trump bị đình chỉ tạm thời cho đến khi thẩm phán Roberts ra phán quyết cuối cùng để xác định đơn kiện có hợp pháp và hợp hiến hay không.
Trước đó, nhiều thẩm phán khác trên khắp nước Mỹ cũng đã ra những phán quyết khác nhau liên quan đến lệnh cấm nhập cảnh của Trump. Thẩm phán Detroit đã ra phán quyết bảo vệ những người mang thẻ xanh trước lệnh cấm của Trump. Sau đó, Nhà Trắng đã xác nhận những người này không phải là đối tượng bị áp dụng lệnh cấm. Ở Boston, thẩm phán lại từ chối gia hạn một lệnh tạm thời cho phép một số người bị ảnh hưởng bởi lệnh cấm của Trump được nhập cảnh. Lệnh tạm thời này được một thẩm phán New York đưa ra, yêu cầu chính phủ Mỹ không trục xuất những người đang bị tạm giữ tại các sân bay vì lệnh cấm của Tổng thống. Theo giới quan sát, đến nay phán quyết của thẩm phán Robert có ảnh hưởng sâu rộng hơn cả, thậm chí có thể coi là một bước lùi lớn trong chính sách của Tổng thống Trump. Cơ quan Hải quan và Biên phòng Mỹ đã cho phép những người bị ảnh hưởng bởi lệnh cấm nhập cảnh của ông Trump được lên máy bay tới Mỹ sau khi nhận được phán quyết của thẩm phán Robert. Trong tuyên bố được đưa ra sau phán quyết, Nhà Trắng cho biết Bộ Tư pháp đang lên kế hoạch bảo vệ sắc lệnh hành pháp của Tổng thống, cho rằng ông Trump có quyền hạn hợp pháp được quy định trong hiến pháp để bảo vệ người dân Mỹ. Theo luật, Nhà Trắng có thể khiếu nại lên Tòa Phúc thẩm Liên bang Mỹ khu vực 9 đề nghị bãi bỏ phán quyết của thẩm phán Robert và khôi phục sắc lệnh hạn chế nhập. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, chúc các bạn vui vẻ.